các bạn đang tới với Sứ Quao Làng Hoa. Hôm nay mình sẽ phạt hôm nay vì cái tội các bạn kỹ tục, các bạn nói cái gì ồn ồn á, nhưng mà mình là team văn hóa không bị kỹ tục, thế nên mình sẽ phạt bạn 50 cái đất. Vừa đất vừa nói mình sẽ không chịu bậy nữa. Và đây là hả nhân vật bị đất nè. Đây các bạn đến một cái đi, cái tội cho bạn nha. Ok, chúc mày may mắn. Rồi, khi đó xuống nói là em không chịu thề nữa, em xin lỗi các bạn, không chịu thề nữa. Cũng là hết 50 cái giữa tay á. Ừ, vô đi em ơi. Em không chịu thề. Em ơi, quay gần gần để nghe bạn nói. Xin lại nghe nữa nghe. Không chịu thề nữa. Mệt. Nó to lên, nó to lên. Em xin lỗi. Xin lỗi nào. Rồi. Em không chịu thề. Ừ, đúng rồi, nó to luôn. Đã rồi. Đây là lá hoa 400 cái đất á. 25 tội rồi. Nhỏ. 325 rồi. Bé gồng mà 75 cái nữa nè. Nói đi em ơi. Em không chịu thề nữa. Ừ, ai á không chịu thề. Em. Ừ. Bé, em có máy xin 5 triệu. Nhanh lên, nhanh lên. Bé. Em không chịu thề nữa. Mày nhắc nó không ra công viên đâu. Nói đi em. Từ nay không ra công viên nữa. Chửi chửi mấy má thôi. Ừ. Chửi lớp vô. Ai không đứng dạng quá ở đâu gì nữa. Vô ra lẹ ra. Ai có xe lấy xe. Em có xe. Em có xe. Em có xe. Xong lấy xe. Ai gửi xe lấy xe nào. Ôi, gửi xe lên đây nè anh, thoải mái đi. Anh gửi xe lấy xe nha. Không, phải rồi. Anh em bán đứng phải rồi. 31. Nói đi em ơi. 32. Em không chịu thề nữa. Mày lớn lên. Bé, không giữ thề nữa. Bây giờ mỗi một cái đó anh muốn nghe nha, không nghe không tin. Em không giữ thề nữa, trời. Mệt quá. Em không đang không viên nữa. Mỗi lần các bạn ơi, các bạn muốn giữ thề cho anh nói chứ. 15, 15. Đánh tao luôn bên mày nè. Đây, vô. Rồi, vô các bạn ơi, vô dưỡng răng đi. Rồi, giúp mùi với các bạn. Không giữ thề nữa. Ơi. Em không chịu thề nữa. Em không chịu thề nữa. Tiếp lên luôn anh. Em không chịu thề. Để viết bản chữ điểm nha. Ờ, nói đi em không chịu thề nữa nào. Ờ, mời cái nữa. Em không chịu thề nữa. Ờ, em mới to lên. Em không chịu thề. Rồi, nói xin lỗi mọi người không chịu thề nữa. Nói nguyên câu đi em ơi. Nguyên câu. Em xin lỗi mọi người em không chịu thề nữa. Cố lên gái. Em hứa, em hứa. Em hứa, không chịu thề nữa.